Cô gái Cao Bằng yêu ông chú hơn 20 tuổi, ngày về ra mắt, mẹ bật cười. Bất chấp khoảng cách tuổi tác, cô gái Cao Bằng lấy chồng hơn 20 tuổi. Chuyện tình lệch tuổi của cặp đôi có nhiều điều thú vị. Xúc động lần đầu ra mắt là Khánh Ly, sinh năm 2002, quê Cao Bằng, và Vũ Đình Thanh, sinh năm 1982, quê Thái Bình, cách nhau 20 tuổi. Vượt qua khoảng cách tuổi tác và rào cản của gia đình, cặp đôi quyết tâm đến với nhau vì tình yêu chân thành. Khánh Ly và Đình Thanh quen nhau từ năm 2020 khi Ly đang học đại học ở Hà Nội, còn anh Thanh làm việc trong ngành xây dựng. Ngoài giờ học, Ly xin làm thu ngân ở một siêu thị gần nơi cô thuê trọ. Đình Thanh mỗi lần ghé qua siêu thị mua đồ đều buông lời chọc ghẹo Khánh Ly, cô nhân viên thu ngân trẻ tuổi lanh lợi và hoạt bát. Một tháng sau lần gặp đầu tiên ở siêu thị, cặp đôi có số điện thoại của nhau. Anh Thanh chủ động nhắn tin hỏi thăm, quan tâm Ly. Thuở ban đầu, Ly thường xưng cháu, gọi anh Thanh là chú. Nhắn tin được một thời gian, anh bảo mình đổi cách xưng hô, không gọi chú nữa mà gọi là anh. Mình đồng ý, hơn mình 20 tuổi nhưng anh trẻ trung, hài hước. Tụi mình bắt sóng với nhau rất nhanh, mình cũng dần cảm mến anh, Ly kể. Một lần, Ly có việc phải về quê. Đình Thanh lúc đó đang ở Thái Bình vẫn sẵn sàng chạy xe máy hơn 100 km ra Hà Nội chỉ để chở cô từ nhà trọ ra bến xe Mỹ Đình. Anh còn cẩn thận lên xe khách kiểm tra ghế ngồi, trả tiền vé cho lái xe rồi dặn dò cô đủ thứ mới yên tâm ra về. Sự quan tâm tỉ mỉ ấy khiến Ly cảm động. Mình mới xuống Hà Nội học tập, vừa bỡ ngỡ vừa cô đơn, lại gặp ngay một người đàn ông chững chạc quan tâm và yêu thương như vậy nên dễ siêu lòng. Mình không bận tâm chuyện tuổi tác chênh lệch, thấy anh chân thành, thật thà là mình nhận lời yêu, Ly chia sẻ. Trước ngày đưa anh Thanh về ra mắt, Ly đã gọi điện thông báo trước với bố mẹ. Thấy con gái yêu người đàn ông hơn 20 tuổi, bố mẹ Ly không mấy hài lòng. Tuy nhiên, ngày ra mắt, anh Thanh được gia đình Ly tiếp đón rất lịch sự. Bố mẹ Ly làm cỗ mời anh em họ hàng thân thiết và hàng xóm láng giềng đến chung vui. Thanh xúc động bày tỏ, con về đây xin phép gia đình cho con được tìm hiểu bé Ly. Sau buổi ra mắt, bố mẹ vẫn khuyên mình chia tay vì sợ mình bị lừa. Mãi sau này khi thấy anh Thanh hiền lành, tử tế, bố mẹ mình mới yên tâm gả con gái, Ly chia sẻ. Phản ứng của gia đình Thanh hoàn toàn trái ngược. Ngày anh đưa bạn gái về ra mắt, mẹ và chị gái anh bật cười thành tiếng. Trước đó, gia đình Thanh nơm nớp lo anh ế vợ bởi ở tuổi U40, anh vẫn chưa một lần dẫn bạn gái về chơi nhà. Cuối năm 2021, Đình Thanh và Khánh Ly chính thức về chung một nhà và trở về Thái Bình lập nghiệp. Hôn nhân không chỉ có màu hồng. Năm 2022, cặp đôi đón con gái đầu lòng. Con cái trở thành sợi dây kết nối khiến cả hai gắn bó với nhau hơn. Ly thừa nhận khoảng cách tuổi tác đôi khi khiến vợ chồng cô bất đồng quan điểm về cuộc sống, từ đó xảy ra cãi vã. Đình Thanh là người đàn ông từng trải nên tự tin vào góc nhìn, kinh nghiệm sống của mình. Khánh Ly còn trẻ, vừa hiếu thắng lại vừa có những lý lẽ riêng. Trong nhiều tình huống, họ không tìm thấy tiếng nói chung. Thế nhưng, cặp vợ chồng lệch tuổi chưa từng giận nhau quá 30 phút. Họ hiểu rõ triết lý chồng giận thì vợ bớt lời nên không để mâu thuẫn bị đẩy lên cao trào. Với Khánh Ly, Đình Thanh là người chồng, người cha có trách nhiệm. Công việc chính của Ly là nội trợ, chăm con nhưng không vì thế mà cô phải ôm đồm tất cả việc nhà. Mỗi lúc rảnh, Thành luôn hỗ trợ vợ nấu cơm, giặt giũ, chăm sóc con gái. Thời gian mình ở cữ, mỗi sáng anh dậy sớm mua đồ ăn cho mình rồi cho con uống sữa, thay tã cho con. Ban đêm thì bế con cho mình ngủ. Có ngày mình mải ngủ không kịp nấu cơm trưa, anh đi làm về lại vui vẻ vào bếp nấu nướng, không hề cao bó. Anh ấy lúc nào cũng ôn hòa, nhỏ nhẹ với vợ con, Ly tâm sự. Cuộc hôn nhân không chỉ có màu hồng nhưng Khánh Ly vẫn hài lòng với những gì mình đang có. Ly tự tin khoảng cách tuổi tác không trở thành rào cản để vợ chồng cô xây dựng tổ ấm hạnh phúc.